tựa như giấc mộng phù du. Cuộc đời ta tựa cơn mộng du thoáng qua, hỏi nhân thế sao cứ mang lòng ghét ganh, được và mất cuối đời cũng chẳng mang theo. Rồi một mai ai cũng theo cát bụi mà thôi, mà tại sao mãi còn gieo thì